Hôm nay Sora dẫn con dâu ra bờ sông bày bẫy bắt cá. Cá lần lượt bơi vào trong bẫy. Cuối cùng mang chiến lợi phẩm về nướng cho bọn trẻ ăn. Bầu trời dãy ra Gross, xanh biếc không gợn bụi, tinh khôi như vừa được gột rửa. Lúc này Sora đang cùng bọn trẻ di rời mấy cây sắt này. Chút nữa xe tải sẽ chở đến cát phục vụ xây nhà. Để xe vào được thuận lợi, họ phải dọn sạch mặt bằng. Cả những tảng đá to cũng phải dẹp hết. Bận rộn một lúc, dọn dẹp xong xuôi, Sora nhóm lửa, pha sẵn một ấm trà nóng, lát nữa mời tài xế. Ấm nước vừa đặt lên bếp, Sora đã nghe thấy tiếng gầm trầm vang từ xa. Xe chở cát đã tới. Xe từ từ chạy vào khu trại. Sora và bọn trẻ lại dọn nốt đá vụn phía trước, để xe chạy thẳng được đến khu nền nhà mới đang xây. Chỉ vài phút sau, cả xe cát đã đổ xuống thành một ụ như gò nhỏ. Nhưng chỉ có cát thì chưa đủ, còn phải chở gạch và xi măng nhiều chuyến nữa mới có thể dựng nhà dần dần. Sora nhận từ tay tài xế một tờ phiếu giao hàng, ghi rõ vật liệu lần này. Anh Tài chưa kịp uống ngụm trà đã vội đi, Sora giữ lại cũng không được. Sora cùng các con ngồi uống chén trà nóng, xua bớt mệt nhọc. Zainab và Fatima đều đang ở trường, cuối tuần mới về. Thiếu vắng hai cô con gái, không khí trong nhà chợt vắng vẻ hẳn. Sáng sớm hôm sau, mặt trời vừa ló qua đỉnh núi. Một cô gái trẻ xách một túi trái cây tới. Cô là người trong nhà, là con dâu của Sora, Sakina. Chồng của Sakina là con trai cả của Sora, Meran, cũng chính là người đang cầm máy ghi lại mọi thứ lúc này. Phóng viên. Con dâu tới làm Sora mừng rỡ. Nhà cửa bỗng rộn ràng hơn. Hôm nay Sora tính ra sông bắt cá. Zainab không có nhà. Ban đầu định đi một mình, nhưng con dâu xin đi cùng. Sora nghĩ con dâu mới tới nên nghỉ ngơi, nhưng Sakina bảo muốn ra sông ngắm cảnh, cảm nhận núi rừng nơi đây. Thế là hai mẹ con khoác bao vải, đón nắng sớm cùng đi xuống bờ sông. Thiếu vắng con gái, giờ có con dâu đi cùng, Sora cũng thấy ấm lòng hơn. Hai mẹ con bắt đầu men dần xuống dưới. Từ đây tới bờ sông, phải qua một đoạn đường núi ngoằn ngoèo. Sakina ít khi đi đường núi kiểu này với mẹ chồng, đá dăm nhiều. Cô bất chợt trượt chân, ngồi phịch xuống đất. Sora nói, giày của cô chắc đế trơn, không hợp đường núi thế này. Và kể thêm rằng, chính bà cũng từng ngã không ít lần. Hai người tiếp tục theo đường mòn, vòng qua hết khúc này đến khúc khác, cuối cùng cũng tới bờ sông. Sora cúi rửa tay, rửa mặt, xua đi cái nóng nực và mệt mỏi. Bà nói với con dâu, hôm nay không mang lưới, định thử dùng mẹo bắt cá của cha ông. Đầu tiên xếp đá thành một vòng chắn, quây ra một khoang nước, rồi thả ít mồi vào trong, để cá tự bơi vào. Hai mẹ con tỏa ra nhặt đá, khiêng từng tảng về mép nước,
Cách bắt cá này tốn sức nhất là khâu này. Muốn tường đá chắc, phải có đủ đá. May mà hôm nay có Sakina phụ, không thì một mình Sora phải khiêng mệt lả. Khi đã gom đủ đá, Sora và Sakina bắt đầu khiêng xuống nước, kiên nhẫn đặt chỉnh từng tảng, xếp dần thành một bức tường đá. Đá xếp mỗi lúc một nhiều, chẳng mấy chốc thành vòng chắn. Đợi cá bơi vào, sẽ mắc kẹt trong đó, khó mà thoát. Giờ đã sang thu, nước sông lạnh buốt, bắt cá càng khó. Dùng cách truyền thống quây đá có khi lại hiệu quả hơn. Không trông chờ vận may nhất thời, mà dựa vào kiên nhẫn và mẹo, dụ cá từng chút một vào vòng, đến lúc hết đường lui. Giờ Sora chuẩn bị mồi. Bánh dẹt thường ăn ở nhà đem trộn nước, pha thêm ít mồi khác. Vụn bánh tan dần trong nước, tỏa mùi thơm, sức hấp dẫn khó cưỡng với cá. Mồi là khâu then chốt. Tường đá chỉ là vòng chắn, ngăn cá lại, còn mồi mới là thứ kéo cá từ khắp nơi về khoang nước nhỏ này. Sora giải mồi trong vòng đá, nước sông cuốn mồi loang dần. Cá ngửi thấy mùi, sẽ lần theo mà bơi vào. Khứu giác của cá rất nhạy, khoảng gấp 500 lần người, nhận ra được những chất hòa tan trong nước. Chỉ chút hương do bánh tan ra trong nước, cá cũng bắt được. Mồi giải xong, dòng nước sẽ đưa vụn và hương tỏa rộng. Giờ chẳng cần làm gì thêm, chỉ kiên nhẫn chờ. Sora đi nhặt ít củi, đun nước pha trà, lặng lẽ đợi cá sa bẫy. Con dâu đặt ấm lên bếp, không may bị lửa táp vào mu bàn tay, nóng quá phản xạ rụt tay lại. Bị xém chút, không sao lớn, nhưng vẫn rát. Một lát sau, mùi mồi đã dụ cá kéo đến. Chúng nối nhau bơi vào vòng đá. Giờ cá mải kiếm ăn, chẳng buồn rời đi. Đến lúc thu bẫy, chúng mới tìm đường chạy, khi đó đã muộn. Trà đã sẵn, hai mẹ con ngồi uống. Cho thư thái, uống xong, hai người đứng dậy. Hơi hồi hộp, bước đến vòng đá. Xem trong bẫy đã có bao nhiêu cá mắc lại. Sora mừng rỡ, trong vòng đã có mấy con. Bà lập tức xuống bắt, vớt cá lên từng con. Trong vũng nước nông thế này, cá khó mà phóng vút đi, vì không thể lặn sâu lấy đà. Chẳng mấy chốc Sora bắt được 5 con. Trong vòng còn một con nữa. Bà vớt lên rồi thả lại nước. À, thú vị đây. Con cá không bơi theo lối ra, mà lại chui sâu vào trong vòng đá. Có lẽ vẫn bị mùi mồi còn vương hấp dẫn, tưởng bên trong còn nhiều thức ăn. Mặt khác,
Ở vũng nông chật hẹp, cá rối hướng. Dễ mất phương hướng. Sora lại thả tiếp 2 con xuống nước. Tò mò xem chúng có chạy thoát không. Ban đầu, chúng vẫn cứ lượn vòng, không chịu tìm lối ra. Thử thêm vài lần, dường như chúng mới dần tìm đúng hướng thoát. Xem ra mẹo bắt cá của tiền nhân thật hữu dụng. Cá tuy lanh lợi, nhưng vào bẫy thì cứ phân vân. Một lúc xong, Sora bỏ cá bắt được vào bao, cùng Sakina trở về. Một ngày trôi nhanh. Đường về có con dâu đi cạnh. Núi dốc cũng thấy ngắn hơn. Idit it. Mặt trời dần lặn. Trời nhá nhem. Hai mẹ con cũng về tới nhà. Hút Xanh và Yasin đã tan học, chỉ còn đàn cừu chưa lùa về kịp. Yasin chạy ngay tới bên mẹ, hỏi hôm nay có bắt được cá không? Sora bảo, có, nhưng lạnh rồi nên cá không nhiều. Bà đổ cá trong bao vào giỏ. Tổng cộng 6 con, bảo Yasin chọn 1 con, nướng làm bữa tối. Yasin chọn bừa 1 con, cỡ con nào cũng ngang ngang. Sau đó, Zara đem làm sạch, chuẩn bị nướng. Bữa này coi như phần thưởng sau một ngày vất vả. Bọn trẻ đều háo hức, chờ cá nướng than được dọn lên. Đêm xuống dần, thịt cá trên than hồng, tỏa mùi thơm nức. Bữa tối chính thức bắt đầu. Tối nay con dâu Sakina sẽ ngủ lại đây. Nếu cô có thể ở lại thêm, không chỉ phụ việc nhà, việc nương, mà còn lấp vào khoảng trống khi Zainab đi học xa. Biết đâu Sakina sẽ thành cánh tay đắc lực mới, để những ngày tháng của Sora nơi núi rừng thêm phần yên tâm nương tựa. Hôm nay Sora lại tiếp tục xây nhà. Bà trộn bê tông. Hôm qua xe đã đổ một đống cát sông, nhưng giờ chỉ còn 3 bao xi măng, chưa đủ cho các công đoạn tiếp theo. Chút nữa tài xế sẽ chở thêm xi măng tới. Đang lúi húi làm, từ xa một dáng quen thuộc tiến lại. Là Zainab. Con về cuối tuần. Thấy con gái về, Sora rạng rỡ, ôm con thật chặt. Khoảnh khắc sum họp này xua tan hết nhọc nhằn và thương nhớ, chỉ còn lại thỏa mãn và bình yên. Trang phục của Zainab là đồng phục học sinh điển hình của nữ sinh Iran. Sora rót trà nóng, mời lũ trẻ mỗi đứa một chén. Lúc này Zainab đi thay đồ. Về đến nhà là có thể tạm bỏ bộ đồng phục gò bó, mặc đồ thoải mái. Hôm nay vắng Zara. Cô đã dắt cừu lên núi từ sớm. Còn Fatima thì vẫn ngủ. Chẳng mấy chốc, Zainab đã thay đồ thường ngày. Khăn trùm đầu xanh nhạt, với chiếc váy dài hoa văn, trông nhẹ nhõm hơn nhiều. Sora dặn con nhấp trà từ tốn, còn bà quay lại việc xây nhà. Dùng quả dọi kiểm tra tường vừa xây có thẳng đứng, đảm bảo không nghiêng lệch, khâu rất quan trọng. Xong phần kiểm tra, bà lại tiếp tục xây. Zainab và Hút Xanh cũng chạy tới phụ, phối hợp nhau xúc bê tông đổ lên mạch tường. Sora chát phẳng, rồi đặt hàng gạch mới.
Mấy anh chị lớn trong nhà giờ đều có thể đỡ đần. Khiêng gạch, trộn vữa, đưa dụng cụ đều hữu ích. Còn Yasin và Fatima, tuy nhỏ tuổi, giúp không nhiều, nhưng vẫn chạy vặt phụ một tay. Yasin giờ đang lắc lư người, mặt rạng rỡ vui sướng. Em biết khi có nhà mới, mùa đông này, cả nhà sẽ ấm áp hơn. Có người lo lắng, nhà của gia đình Sora có giấy phép không? Có bị coi là xây trái phép và cưỡng chế tháo dỡ như trên mạng hay không? Thực ra với gia đình du mục, thực thụ như Sora, nhà họ mang tính tạm thời, đa phần chỉ để qua một mùa. Đến khi thời tiết đổi, đàn gia súc chuyển bãi, họ lại tiếp tục di trú. Vì vậy, việc quản lý loại nhà tạm này thường khá linh động. Dĩ nhiên về lý thuyết vẫn có rủi ro bị tháo dỡ. Nhưng nếu quan hệ địa phương ổn, cộng thêm tính đặc thù của cộng đồng du mục, thường không có vấn đề gì lớn. Gia đình du mục đích thực thường không xin giấy phép xây dựng chính thức, vì họ dựng nhà tạm rất đơn giản, chỉ cần che mưa chắn gió là đủ, sau này có thể tháo bỏ hoặc bỏ lại. Do đó, căn nhà nhỏ Sora đang dựng khó vướng thủ tục phức tạp. Sâu trong dãy Zagros, những công trình tạm như thế rất phổ biến. Quan trọng nhất là phân biệt rõ nhà tạm và nhà lâu dài. Nhà tạm được mặc nhiên coi là nhu cầu sinh hoạt, chính quyền thường không can thiệp, còn nhà vĩnh viễn thì khác hẳn. Không có thủ tục hợp lệ, giấy phép xây dựng sẽ bị xem là trái phép, bị phát hiện thường sẽ buộc tháo dỡ. Tường đã xây đến ngang nửa người, hình dáng căn lều nhỏ dần hiện ra. Giờ Sora chừa ô cửa sổ, bà đo đạc, đảm bảo vừa thông gió, lấy sáng, vừa không ảnh hưởng độ chắc chắn. Đo xong thấy bề rộng đang 90 cm, hơi lớn. Theo dự tính, chỉ cần rộng 80 cm là vừa. Bà đặt nửa viên gạch mỗi bên để thu về đúng kích thước. Yasin theo lời mẹ, tưới nước lên tường, giữ độ bền, cho nhà chắc hơn. Giờ gạch đã dùng hết sạch. Tiến độ tiếp theo phụ thuộc khi nào xe chở gạch tới. Giữa núi rừng thế này, vật liệu đâu có gọi là tới ngay. Nhiều khi phải chờ vài ngày hoặc lâu hơn. Một lát sau, một chiếc xe tải xanh chạy tới, chở những bao xi măng. Mọi vật liệu này đều do con trai cả Meran, tức phóng viên, liên hệ. Xe dừng, Sora và Zainab cùng bốc dỡ, chuyển từng bao từ trên thùng xuống. Mỗi bao nặng vài chục ký. Việc này chỉ Zainab mới kham nổi. Sora bảo tài xế để lại 10 bao. Trên xe vẫn còn mấy bao. Số lượng đủ. 10 bao này cơ bản là đủ cho những phần thi công sắp tới. Dỡ xong, phóng viên xin số tài khoản của tài xế để chuyển khoản tiền công. Anh Tài rửa tay ở thùng nước,
rồi tính đi ngay. Sora mời uống trà. Anh lễ phép từ chối. Vì còn chuyến sau. Zainab đang lo bữa. Fatima đi kiếm củi. Bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Gạch chưa tới. Công trình tạm dừng. Giờ, Sora lấy khối bột đã chuẩn bị. Rắc chút muối. Rồi nhào. Bên cạnh, Yasin và Fatima mải mê thế giới riêng. Hai chị em dựng nhà bằng que gỗ, chơi rất vui. Cuối tuần nhà cửa đông vui hẳn. Bọn trẻ được nghỉ, khiến khoảng trống của bãi trại tràn sinh khí trẻ thơ. Niềm vui hồn nhiên hòa với ấm áp gia đình, làm nơi này rộn ràng sức sống. Chảo gang đã đủ nóng. Sora đổ bột loãng vào tráng bánh. Chẳng mấy chốc mùi lúa thơm phưng phức. Một mặt vàng xém. Bà lật sang mặt kia. Loại bánh dẹt này là món chính quen thuộc nhất nhà họ. Mỏng, to, giòn thơm, ăn dẻo, no lâu. Yes. Sora vừa lật bánh, vừa bảo bọn trẻ rửa tay, chuẩn bị ăn cơm. Yasin và Fatima ra thùng nước, dùng xà phòng rửa sạch tay. Lúc nãy chơi đất cát, bẩn cả tay. Chẳng mấy chốc Sora đã tráng xong mấy chiếc bánh tròn thơm phức. Bà rắc thêm ít muối vào chảo, đập vài quả trứng. Bánh ăn kèm trứng rán là sự kết hợp quen thuộc. Bọn trẻ nhìn trứng trong chảo, đã thèm không chịu nổi. Phóng viên để xua đi cơn chờ đợi, bảo Yasin nhảy vài điệu khuấy động. Yasin lập tức uốn éo, thi triển chiêu sở trường. Không khí bỗng rộn ràng. Yasin đúng là mặt trời nhỏ hoạt bát nhất nhà. Lúc nào cũng tràn đầy năng lượng, thích đùa thích cười. Nhưng cái hoạt bát ấy không hề quậy phá. Hiếm khi làm mẹ phiền lòng. Trứng vừa ra chảo, hương thơm bốc lên. Bữa tối bắt đầu. Lúc này, Hussein và Zara còn đang trên núi trông cừu. Chỉ có Sora và ba đứa nhỏ quây quần, thưởng thức bữa ăn hôm nay. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.